đã đến với kênh Giấy Flow của mình nha. Hôm trước thì có một bạn có comment ở bên dưới video của mình là hướng dẫn bạn ý làm gói hoa với cái tông màu tím này các bạn, viền đồng. Nhưng mà hôm nay giấy thì mình không có sẵn màu tím viền đồng nha, thì mình sẽ sử dụng màu tím trơn như thế này nha các bạn. Tông màu tím mình sẽ sử dụng tím đậm và tím nhạt nha, để phối vô cái bó hoa. Với cái bó hoa này thì mình sử dụng giấy màu tím, thì hoa mình sẽ đi với hoa màu tím luôn nha các bạn. Cái bó hoa này thì khoảng hơn 100 tờ nha các bạn, thì mình làm theo yêu cầu của khách thôi nha. Đây thì mình hướng dẫn cho các bạn cách gói hoa. Còn cái phần xếp giấy gói chi tiết như thế nào á, thì mình cũng có một cái video hướng dẫn về xếp giấy này, về xếp tiền và gắn que vô tiền, và cách cắm tiền vô xốp nha các bạn. Rồi đây là cốt này, cốt gói bình thường này. Rồi video tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nhiều những cái nguyên liệu để làm một cái cốt giấy như thế này nha. Cốt này là cốt mình tự làm luôn nha các bạn. Đó, rất là chắc chắn nè, y chang như cái cốt mà các bạn bằng nhựa mà mua sẵn đó. Rồi bây giờ các bạn cùng theo dõi video với mình nhé. Và có video có gì thắc mắc hay là không có hiểu chỗ nào thì các bạn cứ comment bên dưới, mình sẽ trả lời thắc mắc đó nha các bạn. Rồi các bạn nhớ theo dõi hết video của mình nha, và đừng quên đăng ký kênh của mình để ủng hộ mình nhé. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn bó chi tiết nè. Mình sẽ đi giấy ở bên trong là giấy màu nhạt, tông màu nhạt hơn nha các bạn. Với cái dạng xếp chéo như thế này thì bữa nay rất là thịnh hành nha các bạn, kiểu hot đó các bạn. Rồi mình sẽ bó vô phần bó hoa. Đây, phần bó hoa nó như thế này đây các bạn.